Cả sân khấu nước mắt như mưa khi nghe con trai Triệu Lệ Dĩnh hát tặng mẹ và mong ba mẹ về với nhau. Ánh đèn sân khấu rực rỡ, hàng nghìn khán giả đang chờ đợi một chương trình âm nhạc đặc biệt. Không ai ngờ rằng đêm hôm ấy sẽ trở thành một dấu mốc khó quên, không chỉ với Triệu Lệ Dĩnh người mẹ, người nghệ sĩ mà còn với tất cả những người có mặt. Khi MC vừa dứt lời giới thiệu, từ phía cánh gà, một bóng dáng nhỏ nhắn bước ra. Không phải một ngôi sao nổi tiếng, cũng không phải khách mời quen thuộc. Đó chính là cậu bé con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Sự xuất hiện bất ngờ ấy khiến cả hội trường xôn xao. Khán giả đồng loạt bật điện thoại, máy quay để ghi lại khoảnh khắc này. Trong ánh mắt ngỡ ngàng của mọi người, cậu bé mỉm cười, ngượng ngùng nhưng đầy dũng cảm, cầm micro và nói nhỏ: "Con có một món quà muốn tặng mẹ." Âm nhạc vang lên, giai điệu dịu dàng, quen thuộc. Cậu bé bắt đầu cất giọng hát, không hoàn hảo, không kỹ thuật, nhưng lại chân thật và tinh khiết đến nao lòng. Lời bài hát đơn giản: "Tình yêu của con dành cho mẹ, mong mẹ luôn vui vẻ, và hơn hết là ước mơ nhỏ bé rằng con mong bố mẹ sẽ lại ở bên nhau như ngày xưa." Chỉ vài câu đầu, khán giả đã bắt đầu rưng rưng. Người mẹ ngồi hàng ghế đầu tiên Triệu Lệ Dĩnh không kìm nổi nước mắt. Cô đưa tay lên che miệng, đôi mắt đỏ hoe, ánh sáng chiếu thẳng vào gương mặt cậu bé, khiến cả thế giới như ngừng lại để lắng nghe. Mỗi từ ngây thơ ấy như một mũi tên nhỏ bắn thẳng vào trái tim người lớn, nhắc họ nhớ rằng đằng sau mọi hào quang, xì căng đan và lựa chọn trưởng thành, vẫn còn một đứa trẻ chỉ mong có gia đình trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh vốn là người mạnh mẽ, thường xuyên che giấu cảm xúc trước truyền thông. Nhưng hôm nay, khi nghe chính con trai cất giọng, cô không còn kìm nén được nữa. Cô đứng dậy, từng giọt nước mắt lăn dài, trong ánh mắt cô là nỗi xót xa, thương con, và cả những tiếc nuối không thể gọi thành tên. Những hình ảnh quá khứ ùa về, ngày cô mang thai, ngày con cất tiếng khóc chào đời, những lần cả gia đình ba người từng nắm tay nhau đi dạo. Khán giả không ai bảo ai, từng tiếng sụt sùi vang lên. Người ngồi gần đó khẽ lấy khăn giấy đưa cho cô, còn nhiều người khác đã bật khóc từ lâu. Trong lúc hát, cậu bé không chỉ nhìn về phía mẹ, ánh mắt ngây thơ ấy còn lén tìm về phía xa, nơi Phùng Thiệu Phong lặng lẽ đứng sau cánh gà. Anh mặc áo sơ mi đơn giản, bàn tay run run khi nghe con trai hát. Đó là lần đầu tiên anh cảm nhận rõ ràng, con trai không cần những món quà đắt tiền, không cần cuộc sống xa hoa. Điều duy nhất đứa trẻ mong mỏi chính là một gia đình đủ đầy có cả bố và mẹ. Trái tim người cha đau nhói, anh nhắm mắt, để mặc cho nước mắt rơi. Đến điệp khúc cuối cùng, cậu bé dồn hết tình cảm trong giọng hát non nớt: "Con chỉ mong một điều thôi, bố và mẹ sẽ lại bên nhau." Âm nhạc dừng lại, cả khán phòng im lặng đến nghẹt thở, rồi bất chợt, tiếng vỗ tay vang lên, như tiếng mưa rào, xen lẫn tiếng nức nở của khán giả. Không ai kìm được nước mắt, người già khóc, người trẻ khóc, những fan hâm mộ lâu năm của cả hai cũng òa khóc. Đó không còn là một tiết mục biểu diễn, mà đã trở thành một lời nhắc nhở mạnh mẽ về tình yêu, về gia đình, về sự ngây thơ đáng trân trọng của một đứa trẻ. Sau khi hát xong, cậu bé ngập ngừng nhìn xuống hàng ghế đầu. Triệu Lệ Dĩnh không thể ngồi yên nữa, cô đứng dậy, chạy lên sân khấu, ôm chầm lấy con trai. Khoảnh khắc ấy khiến cả hội trường như vỡ òa, hai mẹ con ôm nhau thật chặt, như thể không muốn buông ra nữa. Cậu bé vùi mặt vào vai mẹ, nói nhỏ đủ để micro bắt được: "Con yêu mẹ, con muốn có cả bố nữa." Tiếng khóc nghẹn ngào lại vang lên khắp khán phòng, người mẹ gục xuống, run rẩy, còn khán giả chỉ biết lau nước mắt chứng kiến tình yêu vô điều kiện ấy. Sau hậu trường, Phùng Thiệu Phong gần như không đứng vững, anh muốn bước ra, nhưng đôi chân như bị ghi chặt. Anh biết, bước ra lúc này sẽ khiến truyền thông dậy sóng, khiến dư luận bàn tán không ngừng. Nhưng nhìn con trai và Triệu Lệ Dĩnh ôm nhau trên sân khấu, trong lòng anh trỗi dậy một khát khao mãnh liệt, được trở lại, được ở bên họ. Dù không nói ra, nhưng trong trái tim anh, một lời hứa âm thầm đã được khắc sâu: vì con, vì tình yêu, mình sẽ làm lại từ đầu. Sau chương trình, đoạn video cậu bé hát nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội. Từng giây, từng phút được chia sẻ, bình luận hàng triệu lần. Một fan viết: "Tôi chưa từng khóc nhiều như vậy, một đứa trẻ có thể lay động cả ngàn người lớn." Người khác bình luận: "Đây không chỉ là bài hát, mà là tiếng nói từ trái tim một đứa con, nhắn nhủ cha mẹ hãy nghĩ cho con." Nhiều khán giả kêu gọi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hãy quay lại, vì con trai, vì chính hai người. Đoạn clip ấy không chỉ dừng lại ở phạm vi fan hâm mộ, mà còn xuất hiện trên các trang báo lớn. Truyền thông ca ngợi sự can đảm của cậu bé, đồng thời đặt ra câu hỏi liệu tình cảm của gia đình họ có còn cơ hội tái sinh. Khi màn trình diễn kết thúc, Triệu Lệ Dĩnh ôm con trai trở về phòng nghỉ. Đêm hôm ấy, cô không sao chợp mắt, trong đầu cô vang mãi câu hát ngây thơ: "Con muốn bố mẹ về với nhau." Cô hiểu, sự lựa chọn của người lớn không chỉ ảnh hưởng đến bản thân, mà còn để lại dấu ấn sâu sắc trong trái tim con. Cô cảm thấy trái tim mình nặng trĩu, vừa thương con, vừa trăn trở về hạnh phúc gia đình.
Đêm hôm ấy đã thay đổi rất nhiều điều, không chỉ khán giả, mà chính Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng buộc phải đối diện với sự thật. Con trai chính là sợi dây kết nối bền chặt nhất, không gì có thể thay thế. Có thể họ chưa thể ngay lập tức quay lại, nhưng ít nhất, sau buổi biểu diễn ấy, một cánh cửa hy vọng đã mở ra. Bởi vì, đôi khi, chính tiếng hát ngây thơ của một đứa trẻ mới là lời nhắc nhở sâu sắc nhất. Gia đình quan trọng hơn tất cả. Khi chương trình kết thúc, khán giả lần lượt ra về, nhưng ở hậu trường, một cảnh tượng lặng lẽ lại diễn ra. Cậu bé vẫn nắm chặt tay mẹ, vừa đi vừa quay lại tìm bố. Triệu Lệ Dĩnh hiểu điều con mong muốn, nhưng cô không dám chắc liệu mình có đủ can đảm để đối diện. Thế rồi, Phùng Thiệu Phong bước đến, ánh mắt anh đỏ hoe, rõ ràng vừa khóc. Anh khẽ gọi con trai, cậu bé chạy ào tới, ôm lấy bố. Giữa hành lang dài, ba người đứng lặng tạo nên một khung cảnh khiến những nhân viên hậu trường chứng kiến cũng nghẹn ngào. Không ai dám chụp ảnh, không ai dám làm ồn, vì họ biết đây là khoảnh khắc thiêng liêng, rất riêng tư. Triệu Lệ Dĩnh nhìn cảnh ấy, nước mắt lại trào ra. Cô không nói lời nào, nhưng trong lòng dấy lên một cơn sóng mạnh mẽ. Có lẽ cô chưa bao giờ thật sự rời bỏ gia đình này. Trên đường về, xe của ekip chở ba người cùng lúc, không khí im lặng bao trùm, chỉ có tiếng thở đều đều của cậu bé đã ngủ say sau một đêm xúc động. Phùng Thiệu Phong nhìn con, rồi quay sang Triệu Lệ Dĩnh, giọng anh khẽ run, em thấy không, điều con muốn chỉ đơn giản vậy thôi. Triệu Lệ Dĩnh siết chặt tay, đôi mắt nhìn ra cửa sổ, ánh đèn đường lướt qua gương mặt cô, khiến nỗi buồn càng hiện rõ. Cô đáp, khẽ như một tiếng thở dài, em biết, nhưng biết không có nghĩa là dễ dàng. Khoảng lặng ấy như ngăn cách hai thế giới, nhưng ít nhất, lần đầu sau nhiều năm, họ đã ngồi cùng nhau, lắng nghe nỗi lòng thật sự. Sáng hôm sau, truyền thông bùng nổ, các trang báo lớn đồng loạt đăng tải video và hình ảnh về màn trình diễn đặc biệt. Tiêu đề tràn ngập khoảnh khắc xúc động, con trai Triệu Lệ Dĩnh hát mong cha mẹ quay về. Khán giả khóc ròng, liệu đây có phải tín hiệu tái hợp? Bình luận trên mạng xã hội dồn dập, tôi không thể ngừng khóc, đứa bé thật sự quá dũng cảm. Phùng Thiệu Phong, anh còn chần chừ gì nữa, quay về với cô ấy đi. Triệu Lệ Dĩnh xứng đáng được hạnh phúc, không chỉ vì cô ấy, mà vì cả con trai. Hashtag về đêm diễn leo lên top tìm kiếm chỉ sau vài giờ. Những đoạn clip cắt ngắn cảnh cậu bé gọi con muốn có cả bố nữa đã lan truyền khắp Weibo, Douyin và cả các diễn đàn quốc tế. Dù cư dân mạng ủng hộ, nhưng với Triệu Lệ Dĩnh, mọi thứ không thể quyết định chỉ vì cảm xúc. Cô còn sự nghiệp, còn định kiến xã hội, còn cả nỗi lo bị tổn thương thêm lần nữa. Đêm ấy, khi con đã ngủ, cô ngồi một mình trong căn phòng khách sạn. Bản ghi âm giọng hát của con được cô bật lại nhiều lần. Mỗi lần nghe, nước mắt lại rơi. Nếu mọi thứ đơn giản như con hát thì tốt biết bao. Cô thì thầm, trong sâu thẳm, cô biết mình chưa từng quên đi tình cảm với Phùng Thiệu Phong. Nhưng để quay lại, cần rất nhiều dũng khí. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong lại có một đêm mất ngủ. Anh ngồi viết vài dòng nhật ký, con trai đã cho anh một cú đánh thức. Anh đã để mất quá nhiều thứ, nhưng nếu còn cơ hội, anh sẽ không lùi bước nữa. Dù khó khăn thế nào, anh cũng muốn làm lại vì con, vì gia đình. Anh biết, để chạm đến trái tim Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa không hề dễ dàng. Nhưng sau khoảnh khắc sân khấu ấy, anh tin rằng mình đã tìm thấy lý do để cố gắng. Những ngày sau đó, fan hâm mộ liên tục gửi lời động viên. Các bài viết, hình ảnh về gia đình ba người tràn ngập khắp các nền tảng. Người ta không chỉ bàn về sự nghiệp, nhan sắc mà còn bàn về tình cảm, thật sự điều quý giá mà khán giả đã chờ đợi nhiều năm. Và trong lòng công chúng, hy vọng vẫn âm ỉ cháy. Một ngày nào đó, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ vì con trai, vì chính trái tim họ, mà tái hợp. Câu chuyện khép lại, nhưng dư âm không bao giờ mất đi. Mọi người nhắc nhau rằng, sự nghiệp, hào quang, danh tiếng rồi sẽ qua đi. Nhưng những khoảnh khắc gia đình, đặc biệt là tiếng hát ngây thơ của một đứa trẻ, sẽ còn ở lại mãi mãi. Đêm hôm ấy, cả sân khấu đã khóc, và trong từng giọt nước mắt, có một điều ước giản đơn nhưng đẹp đẽ. Mong gia đình nhỏ ấy sẽ lại được trọn vẹn, để nụ cười thay thế cho nước mắt.